Cánh cửa này đóng lại thì cánh cửa khác sẽ mở ra, đúng không? Thật ra thì đợt vừa rồi mình tính đi một quán coffee nhưng đến nơi thì quán đang sửa chữa. Trong lúc chưa định hình được là sẽ đi đâu thì mình kiếm được quán này. Ta nói ngoài sức tưởng tượng luôn. Đây là lần đầu tiên mình được trải nghiệm uống coffee tại một quán mà mình được lựa chọn cách pha và nguyên liệu pha luôn. Đây nè mọi người xem nha, mình sẽ lựa chọn cái loại hạt coffee trước và sau đó mình sẽ chọn cách pha kiểu cappuccino và mình sẽ ngồi tại quầy xem một cái quy trình pha ra ly cà phê của mình luôn. Nhìn công phu ghê luôn ấy. Uống kiểu này cực kỳ thích mà giá cả là phải chăng lắm luôn. Quán này với cái tông cam đất chủ đạo lên hình xinh cực kỳ luôn. Có điều là không gian nhỏ quá, chỉ chứa được ít khách thôi á mọi người. Quán nằm ở Thảo Điền quận 2 ấy, mọi người đi trải nghiệm thử nha.